Mùa nước nổi là mùa lũ lên. Người dân miền Tây Nam Bộ vẫn gọi là tháng nước nổi. Người dân mong ngóng mùa về, khi ấy phù sa và những đàn cá lớn cũng về. Mong ngóng, đợi chờ trong hồi hộp. Thế nhưng giờ đây không ít chuyện bất thường xảy đến. Có năm mùa nước nổi nhưng lại thiếu nước, hoặc rất ít cá. Nhưng dẫu sao, nỗi mong ngóng ấy vẫn cứ thường trực, da diết và sướng vui. Mỗi mùa nước nổi về, hàng vạn hộ dân nghèo ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long sẽ lại được dịp làm ăn trên con nước mênh mông. Họ chuẩn bị đồ nghề từ hơn một tháng trước đó, chờ nước, chờ cá. Họ chờ như trẻ con chờ đợi mẹ đi chợ về. Mùa nước nổi mang lại nguồn cá dồi dào và nhiều sản vật, những món quà của mùa lũ nơi đây. Chúng tôi đã có dịp trải nghiệm ở mênh mang những cánh đồng Long An, Đồng Tháp, An Giang và thấy sự rung rẩy hồi hộp trong những nếp nhà, ngôi bếp. Các cụ xưa có kinh nghiệm, đi kiểm tra đời sống người dân cứ nhìn vào má con nít đứt con trâu là đoán ra đời sống của người dân no hay đói. Người dân vùng Quế Em mùa nước lũ đã không còn nghèo như xưa, nhưng vẫn còn nhiều lắm những mái nhà tranh tạm bợ. Cuộc sống người dân còn khó khăn. Mỗi năm, nếu tháng nước nổi không cho nhiều sản vật cá tôm, thì hẳn những chú trâu, những đôi má trẻ con chẳng thể nào no căng cho được. Người dân nơi đây có cuộc sống thật đặc biệt. Có lẽ hiếm có nơi nào mỗi gia đình sắm hai loại phương tiện: xe máy vào mùa khô, ghe xuồng vào mùa nước nổi. Một trong những điển hình là huyện Châu Phú, tỉnh An Giang. Người lớn thì làm lưới, đặt chúm. Trẻ em cũng lăn xăng đóng góp sức mình vào cuộc sống đầy giản dị nhưng cũng rất hào phóng này. Mùa nước nổi ở miền Tây thường bắt đầu từ tháng 7 đến tháng 11 âm lịch. Cả vùng gồm các tỉnh Đồng Tháp, Long An, Tiền Giang, An Giang dường như được đánh thức bởi muôn ngàn sinh kế của người dân. Năm nào lũ nghèo, tức ít cá, thì người dân buồn lắm, đứng ngồi không yên. Còn bình thường nếu được mùa, cá bán được giá lên tới hơn 100.000 một ký, nhiều hộ kiếm được cả 100 triệu đồng. Công việc quan trọng nhất đầu mùa nước nổi đó là chuẩn bị cho vụ đánh bắt cá tôm. Khó có thể kể hết những nghề hạ bạt tháng nước. Lúc nước chụp lên, người ta đặt lợp ếch, nhấp ếch, đặt chúm lương, cắm câu cá lóc bằng mồi nhái, đặt lờ cá sặc, đặt xà di cá rô, giăng lưới. Nước đưa chút nữa thì giăng câu là chủ yếu. Giăng câu cá lóc bằng mồi cua con, giăng mồi trùng thì dính cá chê, cá chẹn, hoặc giăng mồi tép, mồi ốc, mồi cá linh non, mồi kiến đều được. Vớn thì đặt suốt mùa nước, từ khi nước mới chảy đồng cho tới khi nước rút cạn. Vớn có thể bắt được nhiều loại cá tôm, nhưng chủ yếu là cá linh. Trong tất cả các nghề đánh bắt cá mùa nước nổi, thì đặt đáy là đánh bắt được nhiều nhất. Đáy đặt ở dầm kinh hay dầm sông, bao nhiêu cá tôm từ đồng cho ra là vô đáy hết. Cá nhiều đến mức người ta phải dùng mấy cánh tay đòn bằng tre để nâng cá lên, rồi đổ vào ghe.
Ở mảnh đất này, đặc biệt ở các huyện Châu Phú, An Phú, Tân Châu, quang cảnh khiến chúng tôi đã mắt là được tận mắt ngắm nhìn những cánh đồng bạc ngàn bông điên điển và những kênh gạch dọc ngang tấp nập xuồng ghe khai thác cá linh. Cá linh và điên điển trở thành hình ảnh hòa quyện tuyệt đẹp, khiến dân yêu, dân nhớ và khách đến lưu luyến. Xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang hiện có khoảng 400 người chuyên làm nghề hái bông điên điển. Hái ban ngày không kịp giao cho thương lái, họ phải thức từ 2-3 giờ sáng để ra đồng. Điều đó có nghĩa đội ngũ thương lái đi lấy hàng vào mùa này cũng cực kỳ hùng hậu, đa dạng, để kịp thời chuyển các sản vật đến các khu chợ, các thành phố. Như một lời hò hẹn của thiên nhiên, mỗi khi mùa nước nổi tràn về, miền Tây lại nổi bật giữa không gian ngập tràn sắc hồng, sắc trắng của bông súng. Trái ngược, hoa sen mang vẻ đẹp thanh tao, bông súng lại ẩn nét mang trong mình vẻ đẹp dân dã như hệt con người miền Tây. Bông súng, loài hoa chỉ đợi chờ mưa xuống là lặng lẽ khoe sắc. Mặc dù thân mềm nhưng lại mang trong mình một sức sống dẻo dai. Ở các vùng Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cần Thơ, cứ đợi mùa nước tràn về là bông súng lại đua nhau khoe sắc, nở đầy trên những con kênh, con rạch ven sông. Lên đên trên dòng nước, xuôi mái chèo ngắm nhìn những bông súng mọc thành từng cụm, vô tình đâu đó ta bắt gặp mùi hương thơm cỏ mật, mùi hăng hắc phản ra từ bùn non, nhưng bông súng vẫn phảng phất mùi hương đặc trưng vốn dĩ của nó. Không chỉ mang lại khoảng không gian đẹp ngất ngây cho miền Tây, bông súng còn cải thiện cuộc sống của người dân nơi đây. Bông súng chia thành hai loại. Bông súng có màu tím đỏ là bông súng ta, được chăm sóc tốt nên mập mạp. Còn bông súng trắng là loại mọc hoang, cọng dài đến 5-7 mét. Năm nào mùa lũ kéo dài thì bông súng càng được mùa, bởi nước càng cao thì bông súng hoang mọc càng dài. Bông súng được người dân thu hoạch buộc thành từng bó, cung cấp cho các nhà hàng, khách sạn để chế biến thành những món ngon đặc sản miền Tây, phục vụ cho du khách tới tham quan. Ngoài ra, bông súng còn được bày bán ở các khu chợ quê. Miền Tây mùa bông súng quả thật là một hình ảnh chân thật, phản ánh cuộc sống, phong cảnh của người dân nơi đây mỗi khi mùa nước tràn về. Cả một cánh đồng mênh mông rộng lớn, màu trắng, hồng của bông súng đang xen vào nhau, mang tới một cảnh quan không thể chê vào đâu được. Mùa nước nổi miền Tây bao giờ cũng đem lại sự bình yên, bởi mỗi khi nước rút đi đều để lại một lớp phù sa tuyệt vời. Đó là lớp phù sa sẽ lại tiếp tục nuôi nấng cho các loại cây trồng lớn lên. Mùa lũ về cũng là lúc nguồn nước thay chua rửa mặn cho các kênh rạch, đặc biệt là đem lại một nguồn lợi thủy sản sông nước vô tận, để cùng giúp cho những miệt quê, miệt đồng cuộc sống ấm no.